Chào bạn, có hội viên hy vọng mình nói về thuyết âm mưu, cùng có nhắc tới ba nhân vật nổi tiếng trong vòng tiếng Việt. Một là Song Hong Bin của chiến tranh tiền tệ, hai là John Perkins của lễ thú tuổi của một sát thủ kinh tế, và là Zbigniew Brzezinski của bản cờ lớn. Theo ý kiến cá nhân mình, thật ra chỉ có Song Hong Bin có đưa ra thuyết âm mưu. John Perkins nói rằng nước Mỹ có tận dụng chính sách vay nợ để thao túng chính trị và kiểm soát kinh tế của những quốc gia đang phát triển, đặc biệt là ở những quốc gia Mỹ Latin. Nếu có nhà chính trị không nghe theo nước Mỹ, CIA sẽ lên kế hoạch ám sát. Đó không phải là thuyết âm mưu, tại vì tác giả là người thực sự tham dự những sự kiện. Đó chỉ là tiết lộ trải nghiệm của bản thân mình thôi. Tuy nhiên, chính phủ nước Mỹ cũng không phản bác và không thừa nhận những câu chuyện mà ông ấy có tiết lộ. Dù sao, đa số người đều biết đó rất đáng tin. Còn Zbigniew Brzezinski thì là nói rằng nước Mỹ phải đảm bảo không có quốc gia nào có thể kiểm soát được đại lục Eurasia, tại vì đó có sở hữu 75% dân số và tài nguyên thiên nhiên của toàn thế giới. Nếu có quốc gia hay tổ chức nào kiểm soát được tài nguyên phong phú này, đó sẽ làm nước Mỹ đánh mất ưu thế toàn cầu. Đó cũng không phải là thuyết âm mưu, đó là góp ý về chiến lược đối ngoại cho nước Mỹ. Chỉ có Song Hong Bin có đưa ra thuyết âm mưu trong cuốn sách Chiến tranh tiền tệ. Ông ấy nói rằng từ trận Waterloo, chiến tranh giành độc lập của Mỹ, nội chiến Bắc Nam cho đến việc nhiều tổng thống Mỹ bị ám sát và cả đại suy thoái kinh tế, tất cả đều do gia tộc Rothschild, những người ngân hàng do thái quốc tế điều khiển từ phía sau. Họ thu lợi nhuận khổng lồ thông qua việc lên kế hoạch và tài trợ cho các vụ ám sát, chiến tranh, suy thoái kinh tế và tiếp tục nắm giữ quyền phát hành tiền tệ, kiểm soát mạch máu kinh tế và chính trị của thế giới. Vì vậy, ông ấy góp ý rằng Trung Quốc nên quay trở lại bằng vi vàng, nghiêm ngặt ngăn chặn sự xâm nhập của các nhà ngân hàng quốc tế để tránh bị nước ngoài kiểm soát kinh tế. Bản thân Song Hong Bin đã nhập quốc tịch nước Mỹ rồi, và trong vòng tiếng Trung cũng đã có nhiều nhà kinh tế phê bình cuốn sách này. Nói tác giả thiếu kiến thức về kinh tế học, hình như đang viết tiểu thuyết. Thậm chí có nhiều phần là bắt chước từ một phim tài liệu của năm 1996 có tên là The Money Masters. Chỉ là trong phim này chỉ có nói gia tộc Rothschild có đóng vai trò quan trọng trong lịch sử tiền tệ, nhưng không có nói họ là người thao túng lịch sử. Và nói người Do Thái thao túng lịch sử đó cũng không phải là do Song Hong Bin sáng tạo, mà là bắt nguồn từ cuốn sách tiếng Nga Các giáo thuyết của các trưởng lão của Zion vào năm 1903. Không biết là do ai viết ra, nhưng đó có mang mục đích đổ lỗi cho người Do Thái về sự hỗn loạn xã hội của Đế quốc Nga khi đó, sau đó được phiên dịch thành nhiều ngôn ngữ và biến thành thuyết âm mưu lây lan rất lâu. Thật ra, quy mô kinh tế thế giới quá lớn và có nhiều yếu tố ảnh hưởng về quyết sách của nhà chính trị. Thế giới rất phức tạp, dù một gia tộc hay nói là nhiều gia tộc nhà ngân hàng có giàu có đến mức nào cũng không thao túng được lịch sử. Nếu gia tộc Rothschild thực sự thao túng được lịch sử, thì chủ nhà Nazi sẽ không xảy ra sát hại 6 triệu người Do Thái. Cách mạng Cộng sản cũng sẽ không xảy ra phế truất quyền tài sản tự nhiên. Thưa quý vị, không phải là mấy câu chuyện hay quan điểm mà không phù hợp với sự thật đều được coi là thuyết âm mưu. Thuyết âm mưu phải có âm mưu. Âm mưu có nghĩa là có một nhóm người đang bí mật làm một chuyện nào đó và chuyện đó sẽ ảnh hưởng nhiều người. Còn thuyết âm mưu phải có đưa ra một lý thuyết để trình bày âm mưu là có thật. Mấy bạn chú ý là lý thuyết, đa phần là suy đoán thiếu chứng cứ. Theo cuốn sách Thuyết âm mưu và những người tin vào chúng do trường đại học Oxford xuất bản, tại sao con người sẽ tin vào thuyết âm mưu, có nhiều nhà nghiên cứu đưa ra nhiều giải thích. Có người nói rằng là vì khi người ta thiếu thông tin đầy đủ để phán đoán đúng sai thì sẽ dễ bị rủ rỗ tin vào. Mà cũng có người nói rằng những người cảm thấy thất bại, bất lợi và không an toàn trong cuộc sống, họ cần một lý thuyết để giải tỏa cảm giác sỉ nhục của họ. Nếu thế giới có một nhóm người đang bí mật thao túng thế giới thì họ sẽ không cần 100% phụ trách sự thất bại của chính mình, cho nên họ dễ tin vào thuyết âm mưu. Hay là có người tin rằng thế giới này có hai thế lực đấu tranh với nhau, một thế lực đại diện trí nhớ, một thế lực khác đại diện tội ác. Vì vậy đó có thể giải thích tại sao thế giới này có bất công, bất nghĩa. Dù sao, cuốn sách này cũng có đưa ra một quan điểm thú vị là thuyết âm mưu không phải là hoàn toàn không tốt, tại vì đôi khi có người đi điều tra thuyết âm mưu, sau đó phát hiện hóa ra lý thuyết trong đó thực sự là đúng, hay là có giải mã một số bí ẩn. Chính là vì có thuyết âm mưu xuất hiện cho nên khuyến khích công chúng yêu cầu những người quyền lực có giải thích minh bạch, đưa ra thông tin rõ ràng. Giống như bất cứ lý thuyết, một thuyết âm mưu dù hoang đường như thế nào,
Nếu chỉ có mấy ngày tin thôi thì sẽ không ảnh hưởng gì cả. Nhưng mà nếu có nhiều ngày tin vào và có kết hợp với phong trào chính trị và đó mới là đáng buồn. Nhà chính trị học vĩ đại Hannah Arendt từng có giải thích rằng chủ nghĩa Nazi hay là bất cứ chủ nghĩa toàn trị, chúng luôn luôn sử dụng thuyết âm mưu để thao túng tâm lý của công chúng. Thông thường là phóng đại sự phá hoại của những người đã bị nhiều người ghét, có thể là người Do Thái hay nhà tư bản, và công chúng sẽ thấy tất cả bất hạnh trong cuộc sống họ đều là do những kẻ thù tạo nên. Đối với người ở bên ngoài, những thuyết âm mưu rất hoang đường, nhưng công chúng vẫn tin, tại vì trước khi đó họ đã vô cùng thất vọng về thể chế sẵn có rồi. Họ đã không muốn tin vào những gì họ đã thấy nữa. Vì có thuyết âm mưu, phong trào chính trị biến thành một vở kịch, mỗi ngày đều có vẻ chừng bí mật và phá vỡ âm mưu của kẻ thù. Người ta cảm thấy mình đang phiêu lưu và mạo hiểm trong vở kịch này, hình như biến thành một vai trò trong câu chuyện vĩ đại. Vì vậy, tuy những thuyết âm mưu có nhiều điều mâu thuẫn, thậm chí không phù hợp với lẽ thật, nhưng mà công chúng sẽ không bác bỏ và không nhìn nhận những mâu thuẫn, tại vì họ không muốn rời khỏi vở kịch này. Ở đây chúng ta có thể thấy rằng những tâm lý ủng hộ thuyết âm mưu có cản, có xấu. Cản nhất là chỉ vì không hiểu rõ thông tin, sâu hơn là muốn đổ lỗi cho một theo lời huyền bí, sâu nhất là muốn trở thành một phần trong một câu chuyện vĩ đại. Tiếp theo mình sẽ trình bày 3 thuyết âm mưu để các bạn nhìn kỹ hơn tâm lý ở đằng sau. Mình tin rằng có nhiều người từng có nghe thấy một thuyết âm mưu là thế giới này có một hội kính Illuminati, họ điều khiển các sự kiện toàn cầu để thiết lập một New World Order. Họ có một biểu tượng là kim tự tháp với một con mắt được in trên tiền mã đô la. Có nhiều nhân vật quan trọng đều thuộc về tổ chức này, ví dụ các nhiệm tổng thống nước Mỹ, George Soros, Beyoncé và Katy Perry. Có nhiều phim điện ảnh đều có từng dùng thuyết âm mưu này, ví dụ Angels and Demons. Trong đó, hội kính Illuminati có âm mưu che người chống lại Vatican. Theo cuốn sách Âm mưu của Tom Phillips, tác giả là giám đốc biên tập của truyền thông BuzzFeed ở nước Anh. Tổ chức Illuminati là một câu lạc bộ đọc sách được thành lập ở vùng Bavaria của nước Đức vào năm 1776 bởi Adam Weishaupt, một thầy giáo trường đại học. Kế hoạch của ông Adam vốn là hấp thu mấy học sinh ưu tú vào câu lạc bộ, truyền đạt tư tưởng khai sáng, cụ thể là phải có niềm tin vào lý tính, thoát ra sự chi phối tư tưởng của Kitô giáo, có cảm giác trách nhiệm phát triển xã hội nhân loại. Sau khi những học sinh tốt nghiệp rồi, làm họ nằm vị trí quan trọng trong xã hội và bí mật hợp tác nhau, phấn đấu trong một mục tiêu. Tổ chức Illuminati thực sự là một hội kín, nhưng khi bắt đầu đó chỉ có mấy thành viên thôi, cũng không có sức ảnh hưởng, chỉ là một tổ chức của mấy giáo viên và học sinh nhiệt thành thôi. Nhưng mà trong đó có một thành viên có tên là Baron Adolf. Anh ta là một quý tộc, sau đó cũng thực sự trở thành công chức quan trọng trong cung đình. Là anh ta thiết kế nhiều nghi lễ nhập hội bí mật và tăng thêm nhiều đẳng cấp tổ chức, hấp thu nhiều người quan trọng gia nhập, trong khi đỉnh cao có 2.500 thành viên. Nhưng mà sự thành công này làm ông Adam đố kỵ Annie. Hai người tranh cãi nhau, kết quả là Annie ra khỏi tổ chức. Và sự thành công của tổ chức cũng làm nhiều người đố kỵ, kết quả là có người báo cáo cho chính phủ rằng tổ chức này muốn lừa đảo chính phủ, tại vì tư tưởng của tổ chức này vốn là phản đối giáo hội. Đó đã xúc phạm nhiều người trong khi đó, nhưng đó cũng không thể nói là có phạm tội, nhiều nhất chỉ là làm xôn xao dư luận thôi. Vì vậy những người đố kỵ tổ chức này đặc biệt chế tạo một vụ bê bối là hóa ra trước khi đó ông Adam có làm Enzo có bầu trước khi cưới. Theo giải thích của ông Adam là trước khi người vợ qua đời đã đồng ý để ông Adam lấy người em gái của bà làm vợ. Sau khi bà qua đời, ông Adam cũng có đăng ký với giáo hội, nhưng sau 3 năm giáo hội cũng không hoàn thành thủ tục. Kết quả là ông Adam làm Enzo có bầu trước khi cưới. Khi đó là một phạm tội. Dù sao, vì có vụ bê bối này, ông Adam phải ra khỏi tơ nợ, tổ chức này cũng tự động giải tán. Nếu câu chuyện kết thúc ở đây thì trong đời sau cũng sẽ không xuất hiện thuyết âm mưu về hội kính Illuminati. Nhưng sau đó là vì cách mạng Pháp xảy ra. Tổ chức Illuminati thực ra là sản vật của phong trào khai sáng của nước Đức. Tại vì khi đó là nhà vua liên hợp giáo hội thống trị người dân, tư tưởng khai sáng phản đối đó, cho nên những người theo tư tưởng khai sáng muốn tổ chức hội kính để giao lưu với nhau. Sau khi tổ chức Illuminati giải tán vào năm 1786 rồi, có một số người theo tư tưởng bảo thủ, khi họ viết bài phê bình tư tưởng khai sáng, họ sẽ lấy tổ chức Illuminati làm ví dụ để nói rằng
những người theo tư tưởng khai sáng có mục đích chiếm đoạt quyền lực. Vì vậy, hội kiến Illuminati dần dần biến thành một thuật ngữ là chỉ những người muốn lật đổ chế độ sẵn có, tuy bản thân tổ chức Illuminati đã không tồn tại nữa. 3 năm nữa, cách mạng Pháp xảy ra chính là dự kiến tư tưởng khai sáng lật đổ chế độ quý tộc cũ của nước Pháp. Sau đó, vì chế độ mới không ổn định, xã hội có nhiều hỗn loạn, có một số người hoài niệm chế độ cũ, nghĩ rằng tư tưởng khai sáng là tư tưởng độc hại, phá hoại truyền thống. Có một linh mục Pháp có tên là Abbé Augustin Barou xuất bản một cuốn sách hồi ký về chủ nhà Jacobin, trong đó từng là trình bày rằng cách mạng Pháp là một âm mưu từ kế hoạch nhiều năm bởi hội kiến Illuminati cùng với những nhà tư tưởng khai sáng, và cuốn sách này cũng được bán chạy trong thị trường. Tại vì ý tưởng của sách này có thể thỏa mãn tâm lý của những người hoài niệm chế độ cũ, cụ thể là cách mạng Pháp, không phải là vì quý tộc và giáo hội có áp bức người dân, làm người dân không chịu được nữa cho nên khởi nhớ, mà là vì âm mưu của một hội kiến nước ngoài. Nói đơn giản là tất cả sự bất hạnh đều là do người khác tạo nên, bản thân mình thì không có trách nhiệm. Sau đó hội kiến Illuminati được ăn sâu vào ý thức của nhiều người, đó là một tổ chức bí mật có sức ảnh hưởng, tuy đó không phải là sự thật, và luôn luôn có người vì muốn thu hút sự chú ý thì sẽ tận dụng thuyết âm mưu này để viết cuốn sách, cũng có xuất hiện nhiều phiên bản khác biệt. Và phiên bản lây lan nhất vào ngày hôm nay chính là băng quần từ tiểu thuyết bỏ bắt tác phẩm Illuminati vào năm 1975. Bây giờ có nhiều người tin rằng kim tự tháp với một con mắt trên đó là biểu tượng của hội kiến Illuminati, chính là băng quần từ tiểu thuyết này. Thật ra biểu tượng kim tự tháp đó gọi là con mắt thần tế Eyes of Providence, hoàn toàn không có liên quan với hội kiến Illuminati, chỉ là một hình ảnh phổ biến của Kitô giáo thôi. Vào thế kỷ 15 đã xuất hiện rồi, cũng không chỉ có nước Mỹ sử dụng, có nhiều giáo hội của nhiều quốc gia cũng có sử dụng. Vì tiểu thuyết này bán rất tốt, hội kiến Illuminati biến thành một biểu tượng văn hóa đại chúng. Có nhiều người thích chủ động phát triển câu chuyện về đó, tăng thêm nhiều yếu tố hơn, bao gồm câu chuyện kinh thánh, người ngoài hành tinh, thậm chí người Do Thái và chủ nghĩa cộng sản. Đến năm 1999, cuốn sách bí mật lớn nhất của David Icke đưa ra một thuyết âm mưu thú vị rằng trái đất của ta đã bị kiểm soát bởi một nhóm người ngoài hành tinh là có hình dạng bò sát. Cái mà gọi là hội kiến Illuminati là người tiến hóa lai người hành tinh bò sát và nhân loại. Những người nổi tiếng và quan trọng nếu không phải là có huyết thống người hành tinh thì là bị kiểm soát tinh thần. Tuy nhiên, đối với nhiều người, lý thuyết ở trên thực sự hoang tưởng và đáng kể. Nhưng mà tác giả David Icke vốn là một cầu thủ bóng đá và phát thanh viên thể thao nổi tiếng, cũng có xuất bản nhiều cuốn sách đưa ra các loại thuyết âm mưu. Điều quan trọng là cuốn sách của ông ấy được bán rất chạy và có nhiều người thích bàn luận. Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy rằng một thuyết âm mưu được lây lan hay không chủ yếu không phải là lý thuyết của nó là thuyết phục hay không, mà là có thu hút sự chú ý hay không. Người ta thích bàn luận về thuyết âm mưu là vì cảm thấy thú vị, sau đó thậm chí chủ động tăng thêm yếu tố và phát triển câu chuyện. Thông thường những người tin vào đó cũng không mang lại sự đồng thân cho xã hội. Ví dụ một người tin rằng có người hành tinh tồn tại, có gì đồng thân. Nhưng mà nếu thuyết âm mưu kết hợp với chính trị dân túi và truyền thông đại chúng thì đó sẽ trở thành hiện tượng xã hội và tạo nên phong trào chính trị. Khi mình tra Google về thuyết âm mưu, đa số tài liệu đều nhắc đến bạo loạn tại Điện Capitol Hoa Kỳ 2021, tại vì người ta thấy đó chính là bị khiêu khích bởi thuyết âm mưu là Tổng thống Trump đã chiến thắng trong cuộc bầu cử rồi, nhưng mà những người quyền lực ngầm vẫn làm xáo trộn kết quả. Nếu ủng hộ Trump thì nên đi biểu tình ở Điện Capitol để ngăn cản. Tuy nhiên sở dĩ có nhiều người tham dự bạo loạn cũng không phải là vì bị khiêu khích một thầy. Trong đó có nhiều người thật ra đã theo dõi rất lâu một mảng lấy thuyết âm mưu, đó là QAnon. Nội dung tiếp theo là mình tham khảo từ cuốn sách Cơn bão đang ập đến với chúng ta của Mike Rothschild. QAnon là đầu tiên nổi bật khi có một nhóm người ẩn danh là Q Current Patriot và đăng một poster ở trên trang web 4chan. Họ tự xưng là quân nhân làm việc tình báo. Họ có nhiệm vụ lan tỏa thông tin về một cuộc chiến lạ giữa người ái quốc và người quyền lực ngầm. Sau đó có nhiều người bị thu hút sự chú ý và bàn luận về nó. Lại có nhiều người ẩn danh Q xuất hiện, đưa ra các loại thông tin hay tin đồn. Vì vậy dần dần tạo nên một mảng lấy thuyết âm mưu. Ý tưởng đại khái trong đó là Đảng Dân Chủ, giới tinh hoa Hollywood, các ông trùm kinh doanh, những người giàu có theo chủ nghĩa tự do, giới y tế, ngôi sao và truyền thông đại chúng là kẻ xấu. Họ đều bị kiểm soát bởi Barack Obama, người bí mật làm gián tiếp cho Hồi giáo, Hillary Clinton, người lạnh lùng thanh trừng đối thủ.
và John Podesta, người môi giới quyền lực ở Washington, họ là tự tài trợ bởi George Soros, và gia tộc ngân hàng Rothschild, họ là quyền lực ngầm của nước Mỹ và đang thao túng thế giới. Tổng thống Trump đang chiến đấu với họ. Có thể nói rằng khi bắt đầu chỉ là vì những người thấy thú vị, cho nên đưa ra nhiều thuyết âm mưu liên quan trên mạng, nhưng mà sau đó không biết là những nhà chính trị cố ý tận dụng hay là công chúng tự liên tập, đó biến thành một hiện tượng xã hội. Vào 25 tháng 10 năm 2017, Trump mời toàn báo chí Nhà Trắng gặp mặt ở phòng an chính, ở đó những sĩ quan quân sự cấp cao cùng với gia đình họ cùng có mặt. Trump hỏi rằng, các bạn có biết đó là vì cái gì không? Không có ai trả lời, chỉ có một nhà báo hỏi rằng, xin ông cho biết. Sau đó Trump trả lời, có lẽ đây là sự yên án trước cơn bão. Trump nói một cách trầm tính, hình như ông ấy đang giữ một bí mật lớn mà ông không thể giữ kín được nữa. Đó tất nhiên khiến những nhà báo tò mò, cho nên cơ hội tiếp sẽ có cái gì xảy ra. Nhưng Trump chỉ có trả lời sự yên án trước cơn bão. Tại vì trong phòng có nhiều sĩ quan cấp cao, cho nên người ta đoán rằng Tổng thống sẽ hạ lệnh攻击ISIS hay là Iran. Rồi sau đó thực sự không có gì đặc biệt xảy ra. Bây giờ không có ai biết mục đích của Trump là gì khi ông nói sự yên án trước cơn bão. Nhưng mà đó có kích thích nhiều người Q trên mạng đưa ra nhiều tiếng động. Trong đó có một điều khiến nhiều người theo dõi nhất là Hillary sẽ bị bắt và bị điều tra. Tuy sau đó không có xảy ra, nhưng có thành công thu hút sự chú ý của truyền thông đại chúng và gọi những người Q là QAnon, có nghĩa là người Q ẩn danh. Chúng ta có thể phát hiện một điều thú vị là khi có nhiều người chú ý đến QAnon, những truyền thông thân Đảng Dân Chủ tất nhiên là trực tiếp gọi họ là thuyết âm mưu. Nhưng mà những truyền thông thân Đảng Cộng Hòa thì thấy có thể tận dụng QAnon thu hút sự ủng hộ của người dân, cho nên sau đó thậm chí xuất hiện mấy KOL chuyên môn nói về các tin đồn do QAnon đưa ra và nói mình mãi mãi ủng hộ QAnon. Tuy trên thực tế QAnon chỉ là một nhóm người thích để lại bình luận khoa trương trên mạng vì chẳng đáng với cuộc sống thôi. Dù sao ở dưới không khí nờ chân nờ giả này, có nhiều người Mỹ bị cuốn vào thuyết âm mưu. Đa số của họ tất nhiên là người ủng hộ Trump. Khi bắt đầu chỉ là vì họ nhìn thấy Trump làm tổng thống rồi, nhưng cũng không có sự thay đổi xảy ra, cho nên cảm thấy thất vọng. Thuyết âm mưu có thể thỏa mãn tâm lý họ, là tội lỗi cho Đảng Dân Chủ và thù ghét người tinh hoa. Nhưng sau khi có nhiều người cùng nhau bàn luận thuyết âm mưu rồi, và truyền thông đại chúng cũng không có kịp thời bác bỏ. Vì vậy làm nhiều người thực sự tin vào thuyết âm mưu. Đến khi có người kêu gọi họ đi tiền Capitol biểu tình, họ cảm thấy mình có cơ hội hành động rồi, dường như biến thành một phần của câu chuyện vĩ đại, cho nên tạo nên bi kịch. Thật ra tình huống như vậy cũng không chỉ có xảy ra ở quốc gia như nước Mỹ là người dân có cơ hội tham gia chính trị. Ở Trung Quốc cũng có. Không chắc ở Việt Nam có nhiều người biết tới Miles Guo không? Bây giờ ông ấy đã bị nước Mỹ bắt và khởi tố vì lừa đảo 1 tỷ đô la. Ông ta bị phá sản, biến thành một trò đùa. Nhưng trước năm 2020, ông ấy bị nhiều người Hoa hải ngoại coi là một anh hùng phơi bày sự xấu xí của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Cũng có nhiều người donate cho quỹ Himalaya của ông ấy và đầu tư dự án của ông ấy, hy vọng góp phần cho một sự nghiệp vĩ đại. Tất nhiên bây giờ người ta đều biết đó chỉ là thuyết âm mưu thôi. Cụ thể là Miles Guo nói rằng trong nội bộ Đảng Cộng sản Trung Quốc có một nhóm người đang hợp tác với ông ấy cùng với nhiều thế lực người Hoa hải ngoại chuẩn bị lật đổ Đảng Cộng sản Trung Quốc vào ngày 4 tháng 6 năm 2020, thực hiện dân chủ hóa, xây dựng một nhà nước liên bang Trung Quốc Mỹ. Tất nhiên sau đó không có gì xảy ra. Miles Guo là sinh ra ở Sơn Đông vào năm 1970, tên tiếng Trung là Quyết Văn Quý. Khi 13 tuổi đã bỏ họ làm việc rồi, từng có đi tù. Sau khi ra tù có đi nước Mỹ, có cả một nữ doanh nhân Hồng Kông Xiaoping cung cấp vốn chính cho các dự án kinh doanh tiếp theo của ông ấy ở Trung Quốc. Vào năm 1997, Miles Guo xây dựng tòa nhà cao nhất ở Trân Châu có tên là Henan Yuda. Vào năm 2008, ông ấy xây dựng tòa nhà Pangu 7 Star ở Bắc Kinh, trong đó có khách sạn chào đón nhiều người quan trọng nước ngoài và trong nước khi lễ khai mạc của Thể vận hội Olympic. Vào năm 2015, vì bị liên quan với vụ án của Phó Bộ trưởng Quốc an Mã Kiến, Chai Sinh Media đưa tin rằng Miles Guo cấu kết với Mã Kiến có vi phạm nhiều pháp luật, là một người thợ săn quyền lực, tức là khéo léo cấu kết với người quyền lực. Sau đó Miles Guo chạy trốn đến nước Mỹ và bắt đầu phơi bày nhiều sự xấu xí của Đảng Cộng sản Trung Quốc và tiếp nhận nhiều truyền thông nổi tiếng phỏng vấn, bao gồm BBC và VOA. Vào năm 2018, Miles Guo hợp tác với Steve Bannon thành lập quỹ Himalaya
nhằm mục đích giải cứu và hỗ trợ những doanh nhân và quan chức bị Đảng Cộng sản Trung Quốc bức hại và kêu gọi sẽ phát động cách mạng phơi bày爆料革命. Steve Bannon từng có làm chiến lược ra trận của Nhà Trắng và cố vấn cho Tổng thống Trump, nhưng chỉ là có làm 7 tháng thôi. Khi hợp tác với Musk, Steve Bannon đã bị sa thải rồi. Bây giờ nhìn lại, chúng ta biết rằng Musk thực sự là một người kinh doanh rất thành công. Tuy nhiên, giống với nhiều người kinh doanh ở Trung Quốc, sự thành công của ông ấy không thể thoát ra sự hỗ trợ của những người quyền lực chính trị. Và Trung Quốc cũng có tận dụng ông ấy hoàn thành một số nhiệm vụ nhà nước, ví dụ tạo quan hệ với người quan chức nước ngoài, thậm chí cầy lệ cho Dalai Lama. Vào năm 2015, chính là Tập Cận Bình bắt đầu tập quyền hóa bằng cách chống tham nhũng. Musk chỉ là một trong những vô số người bị điều tra thôi, nhưng không giống với người khác, ông ấy không ngoan ngoãn bị bắt mà là chạy trốn đến nước Mỹ. Khi đó người thân của ông ấy đang ở Trung Quốc, ông ấy không có vì vậy thỏa hiệp, mà là ngược lại tận dụng bí mật về Đảng trong tay để tăng khả năng đàm phán với Đảng, sau đó phơi bày nhiều thứ. Dù sao ông ấy rất khôn khéo, không bao giờ nhắc đến Tập Cận Bình, chỉ phơi bày những thứ liên quan đến Giang Trạch Dân, Vương Kỳ Sơn, Mệnh Kiến Chủ, Đông Lực Quân và Phó Chính Hóa. Bây giờ Đông Lực Quân và Phó Chính Hóa đã bị kết án tử hình rồi. Mệnh Kiến Chủ và Vương Kỳ Sơn đã nghỉ hưu, Giang Trạch Dân đã qua đời. Và hành động của Musk cũng có một phần thành công. Vào năm 2017, con cái và người vợ được cho phép rời khỏi Trung Quốc và đoàn tụ với ông ấy ở nước Mỹ. Bây giờ chúng ta khó nói tại sao ông ấy đã tụ tập với người thân rồi, vẫn phơi bày về Đảng Cộng sản Trung Quốc. Cũng khó nói việc phơi bày của ông ấy có liên quan với cuộc đấu tranh giữa Đảng Khu Đỏ và Đảng Khu Trắng hay không. Tại vì những người bị ông ấy phơi bày đều có quan hệ đối ngoại mật thiết và làm công việc tình báo, tức là thuộc về Đảng Khu Trắng. Tiếp theo, hãy xem xét ông ấy có phơi bày cái gì. Musk có đưa ra quá nhiều tin đồn, trong đó cũng có nhiều điều rất thú vị và hấp dẫn. Ví dụ Phạm Băng Băng có quan hệ tình dục với Vương Kỳ Sơn, Giang Lang không mà quần lọ để quyến rũ người ta. Vương Kỳ Sơn có công khoan, cho lâu là công khoan của Mệnh Kiến Chủ. Nói chung có nhiều thứ dấm đắng. Khi bắt đầu những ngôi sao bị phơi bày có phản bác, nhưng Musk kêu gọi rằng ai dám thì nên đi nước Mỹ tố cáo ông ấy. Sau đó trợ lý của ông ấy có tố cáo ông ấy xâm hại tình dục, nhưng ông ấy không có bị kết tội. Kết phơi bày của Musk là mỗi ngày làm livestream, thông thường ông ấy cũng sẽ cho người ta thấy cuộc sống xa xỉ của ông ấy. Đó là làm nhiều người tin rằng ông ấy có địa vị xã hội nhất định, chắc là hiểu biết nhiều bí mật trong Đảng. Tuy người ta có kiểm chứng điều phơi bày của ông ấy, nhưng có một số thứ mà ông ấy phơi bày thực sự có xảy ra. Ví dụ điển hình là ông ấy nói rằng Trung Quốc sẽ bắt buộc chủ tịch của Foxconn Terry Gou tham gia cuộc bầu cử tổng thống của Đài Loan. Khi đó người ta chỉ thấy Terry Gou có đầu tư rất lớn ở Trung Quốc, không có ai thấy Terry Gou có hợp tác với Trung Quốc để ảnh hưởng chính trị Đài Loan, cũng không có ai tin Terry Gou muốn làm tổng thống. Nhưng sau đó Terry Gou thực sự tham gia cuộc bầu cử tổng thống. Cũng có một ví dụ thu hút nhiều sự chú ý hơn, đó là liên quan với H&A Group. Doanh nghiệp này từng có xếp thứ 170 trong danh sách Fortune Global 500 của tạp chí Fortune. Musk nói rằng Vương Kỳ Sơn có công khoản làm người quản lý ở doanh nghiệp này. Có nhiều đảng viên từng dùng doanh nghiệp này để mua tài sản ở nước ngoài và lấy được nhiều tài phú. Doanh nghiệp này không phải làm kinh doanh chân chính mà là vì kiếm tiền bất chính thôi. Vào năm 2018, doanh nghiệp này thực sự có thiếu vốn và phải bán tài sản. Chủ tịch doanh nghiệp Văn Chiên cũng tổng ngộ qua đời tại nước Pháp. Theo cảnh sát nước Pháp là vì bị trượt chân rơi tờ vết đá khi đang chụp ảnh. Musk thì là nói là bị ám sát. Bây giờ doanh nghiệp này cũng đã bị phá sản và chờ đợi cải tạo. Người sáng lập Trương Phương cũng đã bị bắt rồi. Không chỉ là vậy, cũng có một số người, tất nhiên đều là những người Trung Quốc đã di dân đến nước ngoài. Họ cũng có làm livestream bàn luận về các tin đồn mà do Musk đưa ra. Đôi khi Musk cũng sẽ gặp mặt với họ, đó tạo nên một ấn tượng là họ đang làm càng nhiều người quan tâm sự xấu xí của Đảng Cộng sản Trung Quốc và càng nhiều người dám lộng mạ phê bình và chia sẻ câu chuyện của chính mình. Hình như đó đang hình thành một phong trào lớn. Và Musk cũng luôn luôn nói rằng ông ấy có nhiều chiến hữu trong nước. Họ tiết lộ nhiều thứ cho ông ấy để ông ấy ở nước Mỹ phơi bày cho người ta biết những chiến hữu trong nước đang chờ đợi cơ hội thực hiện dân chủ hóa vào năm 2020. Và Musk cũng đang hợp tác với nhiều người quan trọng của nước Mỹ, và vì ông ấy có hợp tác với Steve Bannon làm livestream cho nên càng làm nhiều người tin vào. Trước khi Steve Bannon hợp tác với Musk, ông ấy đã là một nhà hoạt động chính trị nổi tiếng rồi và khiến nhiều tranh cãi.
tại vì ông ấy cũng có đưa ra thuyết âm mưu cho rằng Đảng Dân Chủ cấu kết với nhà ngân hàng thâu tóm nước Mỹ vì lợi ích toàn cầu hóa, hy sinh công dân Mỹ. Chúng ta khó nói tại sao Steve Bannon bỗng nhiên đi quan tâm của dân chủ hóa Trung Quốc. Có lẽ là vì Moscow có trả tiền nâng rất cao. Dù sao, khi dịch bệnh COVID-19 xảy ra, hai ngày này thúc đẩy thuyết âm mưu cho rằng virus đã đổ rỉ từ phòng thí nghiệm Trung Quốc. Sau đó cũng có một người có tên là Diêm Lệ Mục chạy trốn đến nước Mỹ và phê bày rằng là Trung Quốc chế tạo virus COVID-19. Nhưng mà bà ấy chỉ từng có làm việc ở trường đại học Hồng Kông, không bao giờ làm việc ở Vũ Hán. Sau đó, New York Times đưa tin rằng là Steve Bannon và Moscow chỉ đạo bà ấy tận dụng tâm lý chống Trung Quốc để làm người Mỹ phân tâm khỏi cách xử lý đại dịch COVID-19 tệ của chính phủ Trump. Ở đây không biết là Moscow tận dụng Steve Bannon hay là Steve Bannon tận dụng Moscow. Dù sao bây giờ Steve Bannon không có chuyện, tại vì nhiều nhất ông ấy chỉ có tuyên truyền thuyết âm mưu, đó là tự do ngôn luận, không có phạm tội. Còn Moscow vì có gây quỹ và thiết lập dự án lừa đảo người ta tổ net và đầu tư, nói rằng đó sẽ giúp cho thực hiện dân chủ hóa Trung Quốc và giúp đỡ những người bị bức hại bởi Đảng Cộng sản Trung Quốc. Sau đó cũng có nhiều người thực sự bỏ tiền vô. Bây giờ nước Mỹ đã khởi tố ông ấy lừa đảo $1 tỷ. Nhưng mà nếu chúng ta nhìn kỹ hơn, không kể thuyết âm mưu của Moscow là hoang đường như thế nào, đó thực sự thỏa mãn tâm lý của nhiều người. Đầu tiên, người ta vì không hiểu rõ thông tin cho nên sẽ tin vào thuyết âm mưu. Thể chế của Trung Quốc luôn là không công khai thông tin, cho nên đại đa số người thực sự không biết hơi thở trong đó. Vì vậy khi Moscow, một người kinh doanh thành công và có quan hệ mật thiết với nhiều người quyền lực, lột mạ phơi bày thì sẽ khiến nhiều người tin vào. Tại vì dù họ không có cách kiểm chứng, nhưng đó có thể thỏa mãn tâm lý tò mò của họ. Và những tin đồn dâm đáng cũng thực sự rất thú vị. Thứ hai, sách lược phơi bày của Moscow không phải là hoàn toàn đổ lỗi cho Đảng Cộng sản Trung Quốc, mà là nói rằng có nhiều người cũng là vì muốn sống sót cho nên trở thành đảng viên, sau đó bất đắc dĩ phải phối hợp với thể chế, nhưng họ đều có giữ lồng tóc bổng. Nếu là ở dưới thể chế dân chủ, họ sẽ phát huy thuần phong mỹ tục của truyền thống Trung Hoa, chỉ là một nhóm người thiểu số xấu xí từng dùng đảng để mưu lợi ích thôi. Tại vì đại đa số người thành công Trung Quốc ít hay nhiều đều có nhiều quan hệ với đảng để phát đạt. Thậm chí có nhiều người theo dưới Moscow là hùng hy đại. Moscow làm họ có túi tần đổ lối và có hy vọng rằng có nhiều đảng viên cũng muốn thay đổi chế độ. Thứ ba, Moscow cứ nói rằng nước Mỹ sẽ giúp đỡ Trung Quốc dân chủ hóa, chiến hữu chung nước cũng sẽ cùng nhau phấn đấu. Đó tạo nên một hy vọng cho nhiều người Trung Quốc hải ngoại. Họ tin rằng họ đang chứng kiến một câu chuyện vĩ đại xảy ra và họ là một phần trong đó, cho nên họ muốn vô tư tổ net và đầu tư nhiều tiền cho sự nghiệp của Moscow. Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy tính kết và phóng chiếu tâm lý nhất quán của người Trung Quốc, tức là không muốn trả cái giá nhục, không muốn chảy máu, nghĩ rằng chỉ thông qua việc phơi bày sự xấu xí thì có thể cảm hóa người dân giác ngộ, thực hiện lý tưởng dân chủ hóa. Kết quả là họ chỉ biến thành đối tượng bị lừa tiền thôi. Nói chung, dựa trên 3 thuyết âm mưu ở trên, chúng ta có thể nhìn thấy công nghệ có mạng mỏng manh, dù không tin vào bất cứ tôn giáo hay ý thức hệ cũng sẽ bị cuốn vào thuyết âm mưu, và cũng không chỉ là người thiếu văn hóa sẽ bị cuốn vào. Tại vì sự thu hút của thuyết âm mưu không phải là nó tăng tin cậy hay không, mà là nó có thể thỏa mãn tâm lý khao khát trở thành một phần trong câu chuyện vĩ đại hay không. Cũng là vì thuyết âm mưu nửa chân nửa giả, có nhiều người sẽ chủ động bỏ vào thông tin và câu chuyện, càng làm người khó phân biệt rõ ràng. Dù sao bây giờ QAnon đã bị cấm ở các mạng xã hội nước Mỹ rồi, Moscow đã bị bắt rồi, nhưng mà đó là vì họ có tạo nên sự kiện hay phạm tội. Cho nên mấy khiến chính phủ nước Mỹ chú ý, nếu không có gây chuyện, ai có rảnh đi làm rõ thuyết âm mưu của họ. Thậm chí có nhiều người muốn tận dụng họ để thu hút sự chú ý. Mình không biết ở Việt Nam có thuyết âm mưu nào đang lây lan, nhưng trong vòng tiếng Trung có một từ ngữ gọi là nhà nghe dẫn thính choáng sư, là nói mỉa mai về những người tự xưng mình có nắm giữ thông tin nội bộ trong đảng, có biết tiếp theo sẽ xảy ra cái gì. Hình như họ là người lén lút ẩn nấp dưới cầm dưng của nhà lãnh đạo để nghe trộm. Theo quan sát của mình, 99% lời nói của những nhà nghe dẫn đều không có xảy ra, nhưng mà vẫn có nhiều người thích nghe, vẫn có nhiều nhà nghe dẫn xuất hiện. Mình thấy thuyết âm mưu thật ra là một việc sáng tác tập thể vô thức của nhiều người. Cuộc sống rất nhàm chán, nghe thuyết âm mưu không có lý thú. Việc sáng tác thuyết âm mưu chính là tương tự với việc sáng tác thần thoại hay truyền thuyết của ngày xưa.